Từ Hồ Ca, Dương Mịch đến Dương Tử, Triệu Lộ Tư, tiết lộ 5 chìa khóa giúp diễn viên trẻ nổi tiếng. Trong ngành điện ảnh và truyền hình ngày nay, những con rối hiện đại và cổ xưa đã trở thành bàn đạp chủ chốt để các diễn viên trẻ trở thành ngôi sao hạng nhất. Sự nghiệp của nhiều diễn viên nổi tiếng như Hồ Ca, Dương Mịch, Lưu Diệc Phi, Lưu Thi Thi, Đường Yên, Triệu Lệ Dĩnh đều được hưởng lợi nhờ diễn xuất xuất sắc trong các vở múa rối cổ. Những thế hệ mới như Yang Ji, Yu Susin, Bai Lu, Chao Lucy sinh vào những năm 1990 cũng có ít nhất một tác phẩm múa rối hiện đại hoặc cổ điển ăn khách. Điều này cho thấy tầm quan trọng của múa rối hiện đại và cổ xưa đối với các diễn viên trẻ. Đối với những diễn viên trẻ vẫn đang tìm kiếm sự đột phá trong sự nghiệp diễn xuất và chưa nổi tiếng thì việc lựa chọn búp bê hiện đại hay cổ trang phù hợp với mình là điều vô cùng quan trọng. Có một số cách nhất định để làm điều này, sẽ được thảo luận chi tiết dưới đây. Trước hết, chúng ta phải nhấn mạnh một tiền đề, trước khi thảo luận về cách trở nên nổi tiếng bằng cách đóng vai búp bê hiện đại. Chúng ta phải thừa nhận rằng những diễn viên trẻ này có điểm ngoại hình rất cao, ít nhất là trên 80 điểm. Bởi vì loại chủ đề này nhấn mạnh vào cách trình bày trực quan nên điều quan trọng là phải có khuôn mặt thu hút sự chú ý của khán giả. Tiếp theo, hãy nói về một số yếu tố chính khiến nó trở nên phổ biến. Đầu tiên, làm thế nào để kết hợp kỹ năng diễn xuất với vai diễn? Đối với những diễn viên trẻ, kỹ năng diễn xuất chưa trưởng thành, vai diễn họ chọn phải càng gần gũi với tính cách của mình càng tốt để họ có thể diễn xuất một cách tự nhiên. Tất nhiên, nó cũng cần một tác nhân đối thủ mạnh dẫn dắt để kích thích phản ứng hóa học tốt. Nếu kỹ năng diễn xuất của diễn viên đã đạt đến trình độ nhất định thì nên tìm kiếm một nhân vật có tính cách phong phú, đáng yêu, tìm hiểu sâu sắc sức hấp dẫn của nhân vật để khán giả có thể chia sẻ vui buồn với nhân vật, đồng cảm với nhân vật và phát triển cảm xúc đối với nhân vật, bao gồm nhưng không giới hạn ở những cảm xúc như thích, thương hại và đau khổ. Các diễn viên nam còn có thêm lợi thế về mặt này. Họ có thể chọn những nhân vật bị tổn thương, cả tích cực và tiêu cực, dễ dàng khơi dậy thiện cảm của khán giả nữ. Những nhân vật như vậy thường có thể nhanh chóng tích lũy được sự nổi tiếng và lượng truy cập trong giới búp bê hiện đại hay cổ đại. Ví dụ là Gu Xichao của Chong Han Liang. Thứ hai, kịch bản. Kịch bản chất lượng cao là nền tảng của một vở kịch hay. Nếu điều kiện cho phép, hãy ưu tiên những kịch bản có danh tiếng tốt, cốt truyện chắc chắn. Nếu tạm thời chưa có đủ sự lựa chọn, bạn hãy nhớ chọn tác phẩm có cốt truyện đầy đủ, logic mạch lạc, nhưng phải tránh chọn những kịch bản cố tình dựng lên những mâu thuẫn để tạo ra xung đột. Loại kịch bản này sẽ khiến khán giả phải ghen tị, cảm thấy mệt mỏi và sẽ bỏ dở bộ phim nếu họ cảm thấy hơi khó chịu. Thứ ba, đội ngũ sản xuất biên tập. Ngoài kịch bản, đội ngũ sản xuất mạnh cũng quan trọng không kém, đặc biệt tay nghề của người biên tập hậu kỳ ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng hình ảnh và mức độ thẩm mỹ của bộ phim cuối cùng. Ví dụ, bộ phim Love Scam được thảo luận sôi nổi năm ngoái đã bị chỉ trích vì xử lý hình ảnh kém và truyền tiếp cứng nhắc. Thứ tư, nhạc nền. Đặc biệt đối với phim múa rối cổ trang, nhạc nền xuất sắc có thể khiến tác phẩm càng hay hơn. Dù cốt truyện hay diễn xuất không xuất sắc thì chỉ cần một vài ca khúc chủ đề sâu sắc hoặc nhạc nền cũng đủ để nâng cao sức hấp dẫn nghệ thuật của toàn bộ vở kịch. Ví dụ điển hình nhất đó là Kiếm và Kiếm Ba. Thứ năm, lồng tiếng. Đối với những diễn viên trẻ có kỹ năng lồng tiếng kém thì không cần phải ép mình lồng tiếng. Việc thể hiện lời thoại kém sẽ kéo chất lượng của cả bộ phim đi xuống nghiêm trọng. Trước khi khả năng lời thoại của bạn đạt chuẩn, bạn nên tìm đến sự hỗ trợ của các diễn viên lồng tiếng chuyên nghiệp để đảm bảo thể hiện hoàn hảo phần âm thanh của bộ truyện. Dựa trên 5 điểm trên, dù là nhân vật, kịch bản, biên tập, nhạc phim hay lồng tiếng, tất cả đều cần được cân nhắc và trau chuốt kỹ lưỡng. Khi có những yếu tố này, một diễn viên trẻ có thể nổi bật với sự trợ giúp của những con rối hiện đại hoặc cổ xưa và trở nên nổi tiếng. 02. Cư dân mạng bình luận về 5 bộ phim truyền hình cổ trang đã được phát sóng của Trình Nghị, trong đó có 2 bộ phim đình đám, 2 bộ phim ăn khách trên đường phố và 1 bộ phim đã lên sóng. Kiểm kê các tác phẩm kịch cổ trang của Chang Y, lời nói đầu. Trong những năm gần đây, nhiều diễn viên và tác phẩm xuất sắc đã nổi lên trong làng điện ảnh và truyền hình Trung Quốc. Trong số đó, Chang Y đã thu hút nhiều sự chú ý nhờ kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và diễn xuất xuất sắc. Đặc biệt trong lĩnh vực phim truyền hình cổ trang, các nhân vật do Trình Nghị thủ vai đều được khán giả vô cùng yêu mến và các tác phẩm của anh thường xuyên gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi. 1.
Lưu Ly là một câu chuyện cổ tích cổ trang có sự tham gia của Chang Y, sẽ được phát sóng trên Youku Video vào năm 2020. Cốt truyện được chuyển thể từ tiểu thuyết Lưu Ly Mây Gen Sa của Shishiro, kể về Chu Huyền Cơ, vị thần chiến tranh trên thiên đường, người đã tái sinh trong 10 kiếp và cuối cùng trở thành con gái của người đứng đầu Thiếu Dương Phong, được sinh ra với 6 giác quan chưa hoàn thiện. Đối mặt với áp lực kép của tình yêu và âm mưu của kiếp trước, cô đã chung tay với Yu Shifeng, đệ tử chính của Light Palace, để tạo nên một câu chuyện vô cùng huyền thoại. Cốt truyện của Lưu Ly có những thăng trầm, đầy yêu thương và hận thù. Nhân vật Chang Y tạo ra trong vở kịch được khán giả vô cùng yêu mến. Màn trình diễn của anh thể hiện một cách sống động quá trình đấu tranh và trưởng thành nội tâm của Chu Huyền Cơ, nhận được nhiều lời khen ngợi từ khán giả. 2. Trường An Nạc Changan Nua là bộ phim truyền hình cảm động truyền cảm hứng về trang phục có sự tham gia của Chang Y và Chao Hanayingji, sẽ được phát sóng trên Tencent Video vào năm 2020. Bối cảnh của câu chuyện được lấy từ bộ phim kinh điển thời nhà Thanh, Bí mật Tiểu Trang, kể về câu chuyện tình yêu giữa Hạ Lan Minh Ngọc và Tiêu Thừa Húc. Cốt truyện đầy dẫy những đấu tranh chính trị, những vướng mắc yêu ghét, nhân vật do Trình Nghị thủ vai đầy hình tượng và ấn tượng. Dù cốt truyện hơi buồn tẻ so với nguyên tác nhưng kỹ năng diễn xuất xuất sắc của Chang Y vẫn giành được sự ghi nhận của khán giả. Quá trình trưởng thành và vướng mắc tình cảm giữa anh và Triệu Hàn Anh Tử được khán giả đồng cảm và yêu mến sâu sắc. 3. Trầm hương như vụn, trầm hương nặng. Trầm hương như vụn, trầm nặng là bộ phim cổ trang lãng mạn cổ trang có sự tham gia của Dương Tử và Trình Nghị, sẽ được phát sóng trên Youku Video vào mùa hè năm 2022. Chuyện được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Sumo, kể về tình yêu và hận thù giữa lục giới hoàng đế Inh Doen và Yan Gian, tiên nữ Han Liền. Vai diễn của Trình Nghị trong vở kịch được khán giả vô cùng yêu thích. Sự hợp tác ngầm của anh với Dương Tử đã tạo thêm nhiều điểm nhấn cho cốt truyện. Dù có nhiều tình tiết cốt truyện nhưng kỹ năng diễn xuất xuất sắc của Chang Y vẫn khiến người xem khó quên. Anh thể hiện cảm xúc của các nhân vật rất tinh tế và được khán giả ghi nhận và yêu mến sâu sắc. 4. Bài hát với rừng, With Dung là bộ phim cổ trang tình cảm có sự tham gia của Chang Y và Chang Yuxi, sẽ được phát sóng trên truyền hình vệ tinh Hồ Nam và Mango TV vào năm 2021. Cốt truyện được chuyển thể từ tiểu thuyết ngắn Suốt Artifact của Feyua, kể về câu chuyện của các hoạn quan lên nắm quyền và cựu thủ tướng bị cả gia đình ông ta xử tử. Nhân vật do Chang Y thủ vai trong vở có đầy hình tượng, thể hiện khả năng diễn xuất và tạo hình xuất sắc. Cốt truyện cô đọng, cốt truyện có thăng trầm, diễn xuất tuyệt vời của Chang Y rất ấn tượng. Sự hợp tác ngầm giữa anh và Chang Yuxi cùng cuộc đối đầu đầy cảm xúc của các nhân vật đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả và được đón nhận nồng nhiệt. 5. Tháp Sen, Lotus Tower là một bộ phim trinh thám hồi hộp võ thuật có sự tham gia của Chang Y, Zhang Sanxi và Xiao Sanyao, sẽ được phát sóng trên Iki Video vào mùa hè năm 2023. Câu chuyện kể về cuộc phiêu lưu của thiên tài võ thuật trẻ Li Xiangyi trong thế giới võ thuật. Nhân vật do Chang Y thủ vai trong vở có đầy hình tượng, thể hiện khả năng diễn xuất và tạo hình xuất sắc. Cốt truyện đầy bất ngờ và hấp dẫn. Diễn xuất tuyệt vời của Chang Y một lần nữa giành được sự công nhận của khán giả. Sự hợp tác ngầm của anh với Zhang Sanxi và Xiao Sanyao cùng sự vướng mắc tình cảm giữa các nhân vật đã mang đến một bữa tiệc nghe nhìn cho khán giả. Phần kết luận là một diễn viên xuất sắc, Chang Y đã thể hiện khả năng diễn xuất và tạo hình xuất sắc ở lĩnh vực phim cổ trang. Anh từng đóng vai chính trong các tác phẩm như Lưu Ly, Changan Nua, Agaeut Lai Chip, Agaeut Trong Ngôi, Yêu Dung và Lotus Tower, thể hiện sức hút phong phú và đầy màu sắc trong cả cốt truyện và nhân vật. Tôi tin rằng trong tương lai, Chang Y sẽ tiếp tục mang đến cho khán giả những màn trình diễn thú vị hơn nữa và trở thành ngôi sao sáng chói của làng điện ảnh và truyền hình Trung Quốc.